phát triển đầy đủ. And even also for mucorales, they start off all white, but with 24 hours, 48 hours, they develop a bit of a grey, grey dots, and that indicates that you've got spores. Even các cái nấm mà không màu ấy, nhưng mà sau khoảng 24 giờ mình có thể nhìn thấy là nó mọc, là nó có màu. So once you think it's grown enough, then you get a slide, and you can put a little bit of alcohol as a wetting agent to stop air bubbles and things like that when you put the cover slip down. Sau khoảng, nếu mà mình nhìn thấy là nó đã mọc đầy đủ rồi và đủ để có thể nhìn thấy rồi, thì có thể nhấc cái lamen ra, và trước khi nhấc ra thì mình cũng có thể khử trùng bằng cồn 90 độ. So we put a drop of lactophenol cotton blue, which provides us contrast, but the phenol also kills the fungus, so it protects the staff. Và sau đấy thì cái mặt lamen mà có nấm mọc ấy, thì mình có thể nhỏ một cái giọt mà cotton blue, thì cái giọt này nó tạo ra một cái màu tương phản khi soi, nhưng mà đồng thời thì nó cũng sẽ diệt các cái tế bào nấm, và như thế thì nó cũng sẽ an toàn cho cái người mà kỹ thuật viên khi mà làm. And the nice thing about this type of a slide preparation is you can actually keep them. So for teaching purposes, if you have a good slide culture, you can seal it with using your leftover nail polishes around the edge, and then it keeps for a very long time. Thế và một cái điều cũng rất là tốt của cái nuôi cấy lam này là nếu như mà mình có thể, tức là có thể giữ lâu dài cho cái việc mà đào tạo ấy, thì bằng cách là mình sẽ giữ và cho cái lam lên, và sau đấy thì là cho cái thuốc mà tẩy móng tay ấy, cái sơn móng tay ấy, đấy, cái sơn móng tay đấy để mình làm ở bên lụng xung quanh của cái lam đấy, thì mình có thể giữ được lâu dài cho cái việc mà đào tạo. Two layers, just like your nails. Yes, another cover slip on there, and then we can. So you a drop of lactophenol, put the cover slip. Then, if you're happy, all the excess lactophenol gently wipe away. But then 2 paints of nail polish. Tức là ngay cả là khi mà mình đã nhỏ cotton blue rồi, thì vẫn nếu mà mình thấy là nó rất là đẹp, thì có thể giữ lại cái hình ảnh đấy bằng cách là thêm một cái lamen lên và loại bỏ cái phần mà lacto thừa đi, và sau đấy thì hàn gắn cái phần lamen lên bằng cái thuốc sơn móng tay ấy, và có thể để rất là lâu dài. So this is the best because you're growing the fungus onto the top of the slide, onto the top of the cover slip in its natural way. So it's the best way to get a nice slide culture. Thì đây là cái cách thức mà lúc này thì các cái bào tử nấm nó phát triển một cách rất là tự nhiên, cách sắp xếp một cách rất là tự nhiên, nên là chúng ta có thể thấy quan sát được cái hình ảnh điển hình. So this method is really useful for mucorales because mucorales, if you use this type for mucorales, it grows all over the surface, which is bad. Thì cái cách này là sẽ không áp dụng được cho mucorales, bởi vì là nếu mà chúng ta làm như thế thì cái mucorales thì nó sẽ mọc chùm lên cả cái lamen, thì rất là nguy hiểm. Yeah, you can't find the cover slip then, even after 24 hours. Tức là nó chùm lên cả cái lamen mà mình đậy lên, thậm chí còn không nhìn thấy được cả cái lamen đấy. Nó ôm hết luôn. So this way is the way I use for mucorales. So you put a little bit of fungus onto the agar, and then you put a cover slip at a 45-degree angle, a slant, so you can still fit the lid on top. Tức là cái cách mà cô ấy làm đối với cả mucorales là tức là sẽ đưa cái nấm vào trong thạch, và sau đấy thì để một cái lamen mà để nghiêng một cái góc 45 độ. And then you incubate it, and you know a mucorales is mature because it usually gets a bit of colour, so a bit of grey, little black spots, etc. And then you do the same thing, a drop of lactophenol, and gently pull the cover slip out and put it on top. Tức là đấy thì mình có thể nhìn thấy là cái mucorales nó sẽ mọc các cái bào tử ấy, thì là nó có màu xám hoặc là cái màu hơi chấm đen. Thì khi mà nhìn thấy như thế thì có thể lấy cái slide đấy ra, và sau đấy thì là cũng cho cái phương pháp tương tự đấy là cho lactocotton blue vào, và sau đấy chúng ta có thể soi được. And if you've got fungus still growing on the top, you can put a second drop
of lactophenol and another cover slip on top to seal it in. Trong trường hợp mà kể cả mình đã để nghiêng cái lam này rồi mà vẫn thấy là cái nấm nó mọc bao trùm lên cả cái lam đấy, thì lại để cho một cái giọt lactophenol blue và sau đấy thì cho thêm một cái lamen lên. Thế rồi mà mình nhìn ở phía mặt trên đấy để xem. And just a general rule is we don't make slide cultures if we think it's a risk group 3 fungus, because that's those structures are what is most dangerous for us. Thì nếu như mà trong các cái trường hợp mà nghĩ đến các cái nấm này thì là họ sẽ cũng không làm cái phương nuôi cấy trên lam giống như cái cách trước, bởi vì là nó rất là nguy hiểm. Yes, so we advise not making slide cultures for risk group 3 pathogens. Đấy. So then what do we do? So with risk group 3 fungi, we kill them. So we use a suspension of 80% alcohol, and we do DNA extraction. So histoplasma and coccidioides. Over there. So we I don't know whether you want to explain. Okay. We make a suspension of 80% alcohol and scrape the fungus, and then we do the extraction of that alcohol suspension. Tức là đối với cả ba cái nấm mà cô để trên bảng, histo này, rồi là coccio này, hoặc là Taromyces thì nó rất là nguy hiểm, thế nên thường là sẽ không soi như là mình đã soi với các cái nấm khác, nhưng mà làm bằng cách là tức là sử dụng cái cồn 80 độ để rửa luôn, lấy luôn cái phần mà nó mọc ấy. Thế và sau đấy thì đấy là để diệt nó luôn, và sau đấy thì tách chiết DNA và làm sequence hoặc là địa PCR để chẩn đoán, chứ còn không soi này vì nó nguy hiểm. So DNA sequencing of the ITS region. Đấy thì tức là sẽ sử dụng cái ITS này, PCR và sequencing cái đoạn gen ITS đấy để định danh nấm. Talaromyces is still classified as a risk group 3, but it's argued that it's not really a risk group 3. So classification of risk group 3 is based on standards about what the risk is for infection to laboratory, or for workers. You know, how likely are you to catch it from the air? So tuberculosis, it's the same criteria for any bacteria. So how likely is it transferred through the air that people can, you know? Thì anh Justin có hỏi là tại sao lại là để riêng ba cái nhóm của cái loài cái nấm này mà không nuôi cấy, tức là xếp dọc cái nhóm mà nguy hiểm mình không làm. Thì chị cũng nói là bởi vì là dựa vào cái nguy cơ mà có thể nhiễm qua cái đường không khí, đường hô hấp ấy cho cái nhân viên làm. Thì chính vì thế mà người ta phân loại theo cái mức độ gọi là nguy hiểm cho người làm. Thế nên là mình không có, nói chung là không nên cố gắng là nuôi cấy là trên lam, mà mình sẽ làm bằng cái cách mà là như vừa nói là mình sẽ dùng sinh học phân tử để mình định danh thì nó an toàn. I think Talaromyces is argued by people whether it truly is a risk group 3 pathogen, but in our standards it is still classified as a risk group 3 pathogen, so we have to treat it like a risk group 3 pathogen. Thật ra là xếp Talaromyces vào cái nhóm này thì cũng có nhiều cái vấn đề, cũng chưa hẳn là đã đúng như thế, nhưng mà tuy nhiên thì đối với cả chị thì là cái cách mà phân loại và để cho nó an toàn hơn thì vẫn xếp vào cái nhóm này để mình rất là cẩn thận khi làm, ý là thế. Chứ còn không hẳn là giống như là histo hoặc là coccioides này. We have to handle Talaromyces in my lab every day. Yeah. Yeah. So that's the thing. I know it's argued that it shouldn't be, but it's still. Thì ở mình thì nó nhiều quá nên là mình làm bình thường hàng ngày mình thấy nó cũng bình thường, nhưng mà vì ở đó là hiếm lắm thế nên họ vẫn xếp vào. Thì cô cũng nói là nó cũng sẽ có những cái nó cũng không phải chắc chắn nằm ở trong cái nhóm này, nhưng mà dù sao thì họ vẫn để cho cái mức nó an toàn hơn. Nhưng mà mình hàng giờ ngày nào cũng có, thế nên là thấy nó cũng bình thường. Vâng. So another way we can make a slide culture is using sticky tape or sellotape. Có một cái cách khác mà cũng có thể là để mình xem, đấy là mình sử dụng cái băng dính để mình xem bào tử. So this method is quite good for dark molds, Curvularia, Bipolaris, Exohilum, the Dermatiaceous, because they have quite big conidia, and so the other method, they don't stick to the cover slip, whereas they stick to the sticky tape.
Tức là cái phương pháp này thì thường là sẽ áp dụng cho các cái nấm màu. Thế thì và thường các cái nấm màu này ví dụ như bio hay là gì đấy, tóm lại thế thì nó thường là cái bào tử nó to. Thế nên là họ sẽ stick luôn bằng cái băng dính xuống cái khuẩn lạc của nó để có thể lấy được cái hình ảnh cấu trúc của nó. So this way you get a little wooden stick and your bit of sticky tape and you press it onto the fungal culture. Thì cái cách này là lấy một cái mẩu băng dính ấy, dính vào trong cái que gỗ ấy, và sau đấy thì mình ép lên trên cái bề mặt của cái khuẩn lạc nuôi cấy. And then you get a microscope slide. So this is a quicker way of doing it. We don't need to wait for it to incubate. Thì cái cách này rất là nhanh, mình không cần phải đợi nuôi cấy thêm mà có thể lấy trực tiếp luôn, và sau đấy thì dán lên trên một cái lam kính mà mình đã có một cái giọt mà lactophenol blue rồi. So you pop a drop of lactophenol and then you flip your sticky tape upright. So the sticky's on the top. Thế và khi mà trên cái lam kính đã nhỏ một cái giọt lactobluephenol rồi thì úp cái mặt mà đã dính khuẩn lạc ấy lên trên cái giọt lactobluephenol đó. Úp xuống tức là để cho cái phần nấm nó dính vào trong cái phần giọt nước ấy, giọt lactobluephenol ấy. So if you can use the ethanol to get rid of the stickiness of the sticky tape. I just use my fingers. I don't use ethanol. Yes, but I use also finger. yeah, but we can show tomorrow. And then you put another drop of lactophenol onto the sticky surface. Thế và cô bảo là mình sẽ bỏ cái que cấy ra, nhưng trước khi bỏ que cấy thì cho thêm giọt cồn vào đấy để sát khuẩn. Thế nhưng mà tuy nhiên thì thực tế thì cô cũng không làm thế mà thường là dùng tay thôi. Tức là ý là mình dùng trực tiếp tay, mình không phải dùng que. Thế thì ngày mai thì sẽ làm cho mọi người xem. Thế và sau khi mình bỏ cái que ra thì sẽ cho thêm một cái giọt lactobluephenol lên trên cái tape đó, và sau đấy thì cho một cái lamen lên. So the first drop of lactophenol is most just to give you something for the sticky tape to stick on to stay, and then the second drop is what's going to stain our fungus, and then we put a cover slip on top. So the face contact to the colony. The first is just to keep the sticky tape onto the slide, yes, on the then slide. the drop on top, and then a cover slip. Đấy thì theo đúng cái thứ tự đây là cái mặt mà mình dính khuẩn lạc ấy thì mình sẽ cho ngay vào cái chỗ mà giọt lacto. Giọt đầu tiên là so the surface with the fungus up and down or down up. So you go. Tomorrow we'll. Okay. So the drop of lactophenol is just to attach, to keep the sticky tape down, and then you put a drop on the. Okay. Ngược ạ, xin lỗi mọi người, tức là ngược lại, tức là cái mặt mà không dính khuẩn lạc ấy, không dính nấm ấy thì là nó ở cái giọt đầu tiên. Thế và sau đấy thì là khi mà dính cái phần đấy vào rồi thì mình sẽ nhỏ cái giọt lactobluephenol thứ hai lên trên cái mặt mà có dính nấm. Thế và sau đấy thì cho một cái lamen lên, đậy vào. Đấy. Yeah. Okay. So this is good for those molds or if you've got nothing on your slide, you can always, on your slide culture, you can always try this as well. The disadvantage of this is it doesn't last. So the lactophenol will degrade the sticky tape. So you have to look at it within an hour or two. Thì cái này thì nó rất là nhanh, thế nên là nếu như trong trường hợp mà mình nuôi cấy không được ấy, thì mình có thể sử dụng phương pháp này.